Này Kiều Thi Ca, nếu Đại Bồ Tát tu hành bát nhã ba la mật đa chẳng chấp là nhãn giới, là sắc giới, nhãn thức giới và nhãn xúc, cùng các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra, cũng chẳng chấp do nhãn giới, do sắc giới cho đến các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra, cũng chẳng chấp thuộc nhãn giới, thuộc sắc giới cho đến thuộc các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra cũng chẳng chấp nương nhãn giới, nương sắc giới cho đến nương các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra, là Đại Bồ Tát tu hành bát nhã ba la mật đa tuy biết các pháp như ảo ảnh cho đến như ảo thành mà chẳng chấp là ảo ảnh cho đến là ảo thành cũng chẳng chấp do ảo ảnh cho đến do ảo thành cũng chẳng chấp thuộc ảo ảnh cho đến thuộc ảo thành cũng chẳng chấp nương ảo ảnh cho đến nương ảo thành này kiều thi ca nếu đại bồ tát tu hành bát nhã ba la mật đa chẳng chấp là nhĩ giới là thanh giới nhĩ thức giới và nhĩ xúc cùng các thọ do nhĩ xúc làm duyên sanh ra cũng chẳng chấp do nhĩ giới do thanh giới cho đến các thọ do nhĩ xúc làm duyên sanh ra cũng chẳng chấp thuộc nhĩ giới thuộc thanh giới cho đến thuộc các thọ do nhĩ xúc làm duyên sanh ra cũng chẳng chấp nương nhĩ giới nương thanh giới cho đến nương các thọ do nhĩ xúc làm duyên sanh ra là đại bồ tát tu hành bát nhã ba la mật đa tuy biết các pháp như ảo ảnh cho đến như ảo thành mà chẳng chấp là ảo ảnh cho đến là ảo thành cũng chẳng chấp do ảo ảnh cho đến do ảo thành cũng chẳng chấp thuộc ảo ảnh cho đến thuộc ảo thành cũng chẳng chấp nương ảo ảnh cho đến nương ảo thành này Kiều Thi Ca, nếu Đại Bồ Tát tu hành bát nhã ba la mật đa, chẳng chấp là tĩ giới, là hương giới, tĩ thức giới và tĩ xúc, cùng các thọ do tĩ xúc làm duyên sanh ra, cũng chẳng chấp do tĩ giới, do hương giới, cho đến các thọ do tĩ xúc làm duyên sanh ra, cũng chẳng chấp thuộc tĩ giới, thuộc hương giới, cho đến thuộc các thọ do tĩ xúc làm duyên sanh ra, cũng chẳng chấp nương tĩ giới, nương hương giới, cho đến nương các thọ do tĩ xúc làm duyên sanh ra, là đại đại bồ tát tu hành bát nhã ba la mật đa tuy biết các pháp như ảo ảnh cho đến như ảo thành mà chẳng chấp là ảo ảnh cho đến là ảo thành cũng chẳng chấp do ảo ảnh cho đến do ảo thành cũng chẳng chấp thuộc ảo ảnh cho đến thuộc ảo thành cũng chẳng chấp nương ảo ảnh cho đến nương ảo thành